Yến Triều năm 259 bị quân đột quyết vây sát. 10 năm tranh chấp vẫn chưa lắng xuống. Giờ đây đối thủ đã đánh đến cách đô thành 20 mét. Chỉ còn nữ soái một mình chống trả. Tạ Uyển Oánh, nữ soái của Yến Triều. Lên. Thủ lĩnh đột quyết. Đại Yến, vậy mà lại phái một nữ nhi lên chiến trường. Ngươi không thể thắng được. Chỉ cần ta còn ở đây, quân đột quyết đừng hòng đến gần cổng thành nửa bước. Còn dám mạnh miệng, nộp mạng. Không thể nào. Thu Thủy, thuộc hạ của nữ soái. Tướng quân tỉnh rồi. Ta không phải nên ở trên chiến trường sao? Thủ lĩnh cuối cùng của đột quyết đã bị ngài lấy mạng rồi. Vi thần thay mặt tướng sĩ Đại Yến quỳ tặng ngài đã kết thúc cho Đại Yến cuộc chiến 10 năm với đột quyết. Tuy chiến sự đã thắng, nhưng ta vẫn luôn có một chuyện chưa giải quyết được. Ngươi có nguyện ý giúp ta không? Tôi nguyện vì tướng quân mà tận lực. Vậy thì hãy đi tìm cho ta một bộ quần áo thôn phụ và một cái mặt nạ da người. Tướng quân định đi đâu? Ta muốn đến Kỳ Vân Cung, gặp một người rất quan trọng. To gan. Hoàng thượng và quý phi nương nương sắp đến rồi. Từ công công, Ngươi chỉ là một cung nữ nhỏ đang chờ được tuyển. Ngươi còn dám đứng đó, còn không mau quỳ xuống. Cuối cùng cũng gặp lại. Chu Huyên Huyên, người xuyên không? Chu quý phi nương nương, Yến Thành Ngọc, hoàng đế Yến Triều. Trúc Thúy, nô tỳ của Chu Huyên Huyên. Bản cung thấy người khá vừa mắt. Nói xem, tại sao lại đến Kỳ Vân Cung làm cung nữ? Ta đến tìm ngươi báo thù. Chu quý phi, nô tỳ trước kia của ta, không ai hiểu hơn ta về tranh đấu giành giật. Ngươi chắn đường ta, ngươi phải xuống mồ. 10 năm trước, ta tận mắt chứng kiến cả nhà bị hại thảm, nhưng lại bất lực, chỉ có thể nhớ người thân trong mơ. Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là nô tỳ quét dọn của bổn cung. Ngươi tên gì? Tôi tên Tư Thanh. Đa tạ nương nương đã chọn. Chu Huyên Huyên, ta không một ngày nào quên tên ngươi. Ta muốn ở phía sau ngươi, trở thành người đưa ngươi xuống địa ngục. Yến Thành Ngọc, hoàng đế Đại Yến, từng là phu quân của ta, chủ nhân của hoàng cung. Nô thì không biết hoàng thượng ở đây. Mặc ít như vậy, cẩn thận cảm lạnh. Nô tỳ giờ sẽ đi lấy thêm đồ. Đi giày vào rồi hãy đi. Thực chất là một tên cầm thú, cưới nhà hoàn bồi giá của ta, hại phụ thân ta, khiến mẫu thân ta thành kẻ điên. Không sao, ta sẽ giúp ngươi nhớ lại. Hoàng thượng lại quay về rồi. Buổi đêm đẹp đẽ như vậy, dĩ nhiên là phải cùng mỹ nhân vượt qua rồi.
Tay ông tỷ bà che khuất nửa gương mặt. Như vậy mới càng thêm thú vị. Vậy hoàng thượng là thích đoan trang một chút, hay là thích táo bạo hơn một chút? Ta thích những thứ khó đoán. Muốn có được trái tim hoàng thượng, cách thấp kém nhất chính là chuyện gì cũng chiều theo ý hắn. Còn cách cao thượng nhất sao? Chính là cầu mà không được. Vậy hãy để niềm vui đêm nay trở thành khúc ca chia ly đầu tiên của các người đi. Muốn giành lại trái tim của hoàng thượng thì phải liên tục cho hắn những trải nghiệm mới mẻ. Ngươi nói xem, y phục ta mang từ chỗ chúng ta đến có đẹp không? Đẹp. Nô tỳ chưa từng thấy phục nào đặc biệt như vậy. Cái này gọi là váy ngủ ren. Hoàng thượng, sao y phục của nàng lại nhiều lỗ thủng thế này? Thật là bất lịch sự. Ngươi đi theo Ninh Phi, sao không học được dáng vẻ khuê tú đoan trang của nàng? Thần thiếp mặc gì không quan trọng, không mặc gì mới quan trọng. Ninh Phi có hiểu hoàng thượng như thiếp không? Mỹ nhân, gan nàng thật lớn. Thần thiếp còn nhiều trò hay lắm. Nương nương, móng tay đã sửa xong rồi. Người mặc y phục chật như vậy là muốn câu dẫn hoàng thượng sao? Nô tỳ không có. Người đâu? Lột lớp da hồ ly này của ta ra cho ta. Đừng. Đây không phải da hồ ly. Các ngươi chưa ăn cơm sao? Nhiều người vậy mà không đối phó được một nô tỳ. Cung nữ Kỳ Vân Cung dám ăn mặc táo bạo, chính là đang câu dẫn hoàng thượng. Kết cục sẽ giống như cô ta. Dừng tay. Hoàng thượng, thân là quý phi lại cởi y phục của người khác trước mặt mọi người, còn ra thể thống gì? Hoàng thượng đang che chở cho cô ta sao? Không lẽ thật sự nhìn trúng cung nữ này rồi? Trẫm là đang ngăn cản ngươi tự làm mất mặt. Bị thương rồi sao? Nô tỳ vẫn chưa cởi được nút để mà bôi thuốc. Lại đây, ta giúp ngươi. Mùi hương này thật thơm. Hoàng thượng thích mùi hương này sao? Chu Huyên Huyên, ngươi nhất định không biết, y phục mới chỉ là thủ thuật che mắt. Thứ khiến Yến Thành Ngọc khó lòng dứt ra được là mùi hương ký tình trên vòng cổ. Những chuyện này, thế giới tương lai của ngươi không thể nào nói cho ngươi biết, bởi vì chỉ có ta mới trải qua. Tư Thanh, ngươi nhanh lên, quý phi nương nương gọi ngươi kia. Ngươi cho hắn cảm giác mới mẻ, ta cho hắn mùi hương của quá khứ, khiến hắn không thể nào dứt ra được. 10 năm trước, Tạ Uyển Oánh. Là ai vậy? Ta đoán là Huyên Huyên, Chu Huyên Huyên. Lại đoán đúng rồi, chẳng vui chút nào. Sao mỗi lần chơi trốn tìm, ngươi đều phải giật lấy châm cài của ta, còn dùng hoa dại thay thế nữa? Bởi vì dưới mí mắt người khác mà cướp đồ mới kích thích chứ. Sẽ có một ngày ta sẽ không để ngươi phát hiện ra đâu. Hoa tai của bổn cung so với ngươi thì sao? Nô tỳ tự nhiên không thể sánh bằng. Trúc Thúy, đeo hoa tai của ta cho nàng ấy.
Đây là đang nhắc nhở ngươi, tham lam thứ không thuộc về mình sẽ phải đổ máu. Quý phi nương nương là gió trên trời, nô tỳ chỉ là cỏ cây dân dã. Cỏ cây chỉ có thể thuận theo gió mà lay động mới có thể sinh tồn. Nô tỳ không dám mạo phạm. Ngươi biết là tốt rồi. Ngươi không được nổi bật. Đây mới là thái độ mà ngươi nên có. Lui đi. Quý phi nương nương đang theo dõi ta sao? Ta chỉ tìm cho người một chiếc áo choàng. Người rất thích tự cho mình là thông minh nhỉ? Ta cảnh cáo ngươi, sau này đừng đảm nhiệm vụ tuyên chỉ ở Kỳ Vân Cung, càng đừng sắp xếp bất kỳ điều bất ngờ nào cho ta. Sao ta có thể quỳ ở vị trí thấp hơn ngươi chứ? Nô tỳ không dám nữa. Nô tỳ cáo lui. Xem ra trong nhà kho nhất định có bí mật không thể tiết lộ. Chẳng lẽ là hoàng thượng? Lén lút vụng trộm đến tận đầu ta rồi. Không có gì cả. Là ta quá nhạy cảm rồi. Eo của Hoàng Quý Phi thật mềm mại. Sao ngươi lại đến đây? Ngươi không sợ người khác nhìn thấy sao? Là ngươi nói ở đây không có gì cả. Không bằng cháy rồi. Mau dập lửa. Khó trách cảnh thị vệ có thể thăng lên thị vệ trưởng. Thì ra là câu kết với Hoàng Quý Phi nương nương. Thị vệ bình thường như chúng ta chỉ xứng ở bên ngoài cứu hỏa. Chỉ có thị vệ trưởng mới có thể ở trong phòng hạ hỏa cho Vương Phi. Yêu đương vụng trộm, không biết trời đất là gì. Các ngươi đều nói bậy bạ. Kéo xuống chảm cho ta. Ngươi còn dám cãi? Đây là cái gì? Hoàng thượng, thần thiếp bị oan uổng. Là cảnh thị vệ dụ dỗ thần thiếp. Thần không có. Hoàng Quý Phi cứu ta, xử hắn ta. Hoàng thượng, cấm túc Chu Huyên Huyên ở Kỳ Vân Cung. Dạ. Trước đó, hóa ra kẻ ngoại tình là ngươi sao Chu Huyên Huyên? Sao có thể chỉ mình ta biết bộ mặt thật của ngươi được chứ? The film was translated and narrated by M Media. Đến kho gặp ta, Huyên Huyên. Đàn bà này miệng nói không muốn, trong lòng lại rất thành thật. Không phải đã nói không muốn rồi sao? Ngươi nói không muốn, nghĩa là muốn đấy. Vở kịch diễn đến một nửa rồi, khán giả vẫn chưa đến đông đủ. Ta đến giao hàng thay các ngươi. Không xong rồi Hoàng thượng, kho bị cháy rồi. Cái gì? Còn ngây ra đó làm gì? Cứu hỏa. Chu Huyên Huyên, tất cả những gì ta làm đều là để vạch trần bộ mặt thật của ngươi. Tuyên khẩu dụ của Hoàng thượng, giáng Hoàng Quý Phi Chu Thị xuống làm thứ dân, đẩy vào lãnh cung. Khoan đã, thần thiếp có lời muốn nói.
Nô tài xin lưu trước. Hoàng thượng ngồi ở vị trí này còn an ổn chứ? Người đừng quên, tất cả đều là công lao của ta. Vậy thì sao? Đại yến chưa từng có một vị quý phi nào dám trong lễ sắc phong công khai gian díu với thị vệ. Hoàng thượng đăng cơ nhiều năm, mỗi lần cứu trợ thiên tai, thủy lợi, ngoại giao thành công là vì ta có thông tin về tương lai. Hoàng thượng mới có thể biết trước. Nếu không có ta, Giang Sơn này vẫn là của ngài sao? Người cũng đừng quên, nếu không có trẫm đề bạt, ngươi chỉ là một tỷ nữ bên cạnh Ninh Phi. Vậy thì càng tốt. Hoàng thượng hôn quân vô năng, thần thiếp xuất thân hèn mọn, chúng ta đều cần sự ủng hộ của đối phương. Vậy, ngươi còn có thể cho trẫm cái gì? Có thứ này, có thể đổi lấy thánh chỉ kế phi của Hoàng thượng chứ? Trong này có lợi ích gì? Ghi chép trong sử sách, có thể cho Hoàng thượng biết trước. Chỉ cần có công trạng, sẽ không còn ai dám mắng ngài là hôn quân nữa. Trẫm còn muốn tuyển tú mỗi năm một lần. Có tuyển tú, trẫm có thể không phế ngươi. Không vấn đề. Tốt. Người đâu? Làm gì? Uống 2 chén rượu này, mừng cho hai chúng ta đạt được mối quan hệ mới. Yến Vũ Hành, thất hoàng tử. Nhi thần Yến Vũ Hành tham kiến mẫu phi. Hài tử ngoan, con rốt cuộc đã về rồi. Phải nói là trong cung này còn ai anh dũng hơn thất điện hạ nữa. Tôi nghe nói thất điện hạ lại đại thắng quân địch, trên đường hồi cung đã được phong làm chiến vương rồi, vừa được sắc phong đã đến bái kiến quý phi nương nương. Tuy họ không phải mẹ con ruột, nhưng tình cảm hơn cả ruột thịt. Thất điện hạ không chỉ hiếu thảo mà còn rất anh tuấn nữa. Đừng mơ tưởng nữa, những cung nữ hạ đẳng như chúng ta làm sao có thể tiếp cận thất hoàng tử điện hạ được, cũng chưa chắc. Ngọn gió nào đưa ngươi đến đây vậy? Phía trước dọn dẹp xong rồi, ngươi cũng đến xem thất điện hạ sao? Trang điểm xinh đẹp như vậy là đến quyến rũ điện hạ sao? Đồ chúng ta mặc chẳng phải đều giống nhau sao? Ngươi chắc chắn điện hạ sẽ ở đây nên mới đến đúng không? Vậy thì đừng trách chúng ta không khách khí. Nhớ kỹ, ngươi chỉ là rác rưởi, cùng loại với những thứ ngươi quét dọn. Quét những thứ bẩn thỉu của ngươi đi, tránh xa thất điện hạ ra. Chu Huyên Huyên, giống như những cung nữ hạ đẳng như bọn ta. Hắn là đao của ngươi sao? Nếu ta để hắn làm quân cờ phản công ngươi thì sao nhỉ? Ta mới chỉ vừa bắt đầu. Vũ Hành, mẫu phi bị gian nhân hãm hại, bỏ mạng không nhắm mắt. Nhất định phải đến tìm ta. Mẫu thân, mẫu thân. Mẫu phi, nhi thần đến thăm người. Mộ của mẫu thân thường làm tĩnh. Đây là phù chú trấn áp oan hồn. Sao lại ở trên mộ mẫu thân? Thất điện hạ, thất điện hạ, người coi mộ. Người cuối cùng cũng đến rồi. Người là ai? Nô tài là hạ nhân trong cung của Tĩnh Phi nương nương, sinh mẫu của người.
Nô tài đợi người đã lâu rồi. Người vì sao đợi ta? Nô tài đến để nói cho điện hạ sự thật về sự ra đi của Tĩnh Phi nương nương. Tĩnh Phi nương nương không phải mất mạng vì bệnh, mà là mất mạng vì nhất trượng hồng của Chu Huyên Huyên. Chu mẫu phi là ân nhân nuôi dưỡng ta 10 năm. Người đang vu oan cho người. Điện hạ, nô tài có huyết thư của Tĩnh Phi nương nương, viết trước khi bà ấy bỏ mạng. Nói cho ta biết, mẫu phi mất mạng như thế nào? Là mất mạng bởi âm mưu quỷ kế của Chu Huyên Huyên. Chu Huyên Huyên chính là dùng trượng này trừng phạt Tĩnh Phi nương nương, không đếm số lần, đánh đến gân cốt đều gãy, tan xương nát thịt mới thôi. Thì ra gần đây đêm nào cũng mơ thấy mẫu phi bị đánh đến mất mạng. Thì ra tất cả đều là sự thật. Chu Huyên Huyên còn chê chưa đủ, lại còn phái người ở trên mộ của nương nương dán xuống phủ chú trấn hồn, muốn để nương nương biến thành hồn ma vất vưởng, không được đầu thai. Chu Huyên Huyên, sao bà ta dám làm vậy? Ta nhất định sẽ điều tra rõ sự thật. Thất điện hạ, ăn những nấm gây ảo giác này, ngươi sẽ thấy được sự thật. Vũ Hành, con lại đây cùng mẫu thân uống chén trà. Mẫu phi có biết đây là vật gì không? Tệ rồi, hắn sẽ không biết sinh mẫu của hắn, Tĩnh Phi, là do ta hại chứ. Đây là vật gì? Đây là một loại hình cụ. Nghe nói dùng cái này có thể đánh người ta đến gân cốt đứt đoạn, thịt nát xương tan. Thật quá tàn nhẫn. Ngươi là hoàng tử tôn quý, sao có thể đụng vào những thứ hạ tiện này? Mẫu phi sống trong hoàng cung 10 năm, vậy mà không biết đây là vật gì. Ta chỉ biết thưởng hoa phẩm trà, không hiểu những thứ này. Ngươi mau đem nó đi đi, được không? Cũng được. Vậy ta sẽ đem cái này vứt đi vậy. Quý phi nương nương, thất hoàng tử sao lại đột nhiên hỏi người những điều này? Liệu có phải có kẻ đứng sau giở trò không? Gọi tất cả mọi người ở Kỳ Vân Cung đến cho ta. Nói, là ai đứng sau hãm hại bổn cung? Quỳ xuống cho ta. Nô tỳ không dám. Người dám không quỳ? Nương nương muốn kẻ hãm hại người quỳ xuống, mà ta chưa từng hãm hại nương nương, tại sao phải quỳ? Nói hay lắm. Trong thâm cung này, lợi dụng người khác không phải là điều tốt. Ta hỏi ngươi lần nữa, có hãm hại bổn cung không? Nô tỳ hầu hạ nương nương từ trước đến nay một lòng trung thành. Ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi đã dòm ngó ngôi vị của bổn cung từ lâu rồi. Nương nương, ngươi muốn mắng nô tỳ cũng được, đánh nô tỳ cũng được. Chẳng lẽ người không sợ thất hoàng tử biết mẫu phi của mình là một oán phụ nơi khuê phòng sao? Tốt lắm. Người đâu? Quý phi nương nương ra lệnh cho ngươi tự tay lau sạch cả Kỳ Vân Cung.
Không hiểu tiếng người sao? Là tự tay lau. Con chó cắn người. Làm chó của quý phi nương nương còn hơn làm chó mất chủ. Súc sinh. Thú y trên đời này chắc cũng không chữa nổi tâm địa của ngươi. Ngươi là ngươi ép ta, đừng trách ta không khách khí. Ngươi còn dám trốn? Xin quý phi nương nương, đừng đánh nô tỳ nữa. Bây giờ mới biết cầu xin sao? Lúc nãy còn cứng miệng lắm mà. Nô tỳ bị oan. Xin quý phi nương nương, đừng đuổi nô tỳ ra khỏi cung. Dừng tay. Thất điện hạ, người sao lại đến đây? Nếu nàng ta nói có oan tình thì đừng nên bước cung nữa. Xin thất điện hạ, cứu nô tỳ. Mười năm trước, đừng đánh nữa, lại đây. Thất điện hạ cái thá gì chứ? Chỉ là một kẻ không ai thương cũng dám đối đầu với ta. Ta sẽ xử lý ngươi. Ngươi là ai? Ta là đại tiểu thư phủ tướng quân. Sau này ta sẽ bảo vệ ngươi. Đừng sợ. Bọn họ tại sao lại muốn lấy mạng ta một cách vô cớ? Trong hoàng cung, ỷ mạnh hiếp yếu không cần lý do. Ta là kẻ yếu. Cho dù hôm nay ta sống sót thì ngày mai ta cũng sẽ mất mạng. Từ nay về sau, ta sẽ dạy ngươi cách đánh bại kẻ thù. Sao ngươi lại có thứ này? Ngươi là ai? Nô tỳ là người của thất điện hạ. Là cái gì? Nô tỳ hỗn láo. Ngươi đang làm gì? Quý phi nương nương, Tư Thanh dụ dỗ thất điện hạ, nô tỳ đã nhìn thấy hết. Người bày ra trò này là để câu dẫn con trai của bổn cung sao? Mẫu phi, xin đừng làm khó nàng. Vũ Hành, ngươi đi luyện công đi, được không? Vâng. Trước là câu dẫn hoàng thượng, giờ lại giở trò với nghĩa tử của bổn cung. Ta thấy ngươi rõ ràng là đang đối đầu với ta. Quý phi nương nương, người rốt cuộc là ai? Quý phi nương nương, tôi là người hầu hạ ngài, nô tỳ của ngài đó. Người thật to gan. Nhìn vẻ mặt của người, nô tỳ hình như là cá đúng rồi. Ngươi nói đúng. Ta bây giờ quả thật không muốn lấy mạng ngươi, bởi vì ta có rất nhiều cách. Cạy miệng ngươi ra. Vẫn chưa chịu mở miệng sao? Đôi mắt của ngươi trông rất giống một cố nhân của bổn cung. Tạ đại tiểu thư,
Vẫn chưa chịu nhận sao? Thủ đoạn của bổn cung rất nhiều đấy. Ngươi có biết không? Bổn cung thích nhất là tiếng kêu la thảm thiết của người sống bị giày vò. Thật sự rất hưởng thụ. Phải rồi. Nhị tiểu thư nhà họ Tạ, người có quen không? Tiếng khóc của nàng ta thật sự rất dễ nghe. Chỉ tiếc là, người đoán xem sao? Vào ngày nàng ta xuất giá, đã bị bổn cung giày vò, không chịu nổi phải tự ngủm. Ta chỉ là để nàng ta gả cho một lão già 60 tuổi. Sao nàng ta lại tự làm mình ngủm chứ? Ngươi và Tạ nhị tiểu thư chắc hẳn rất thân thiết. Vẫn chưa chịu nhận sao? Ngươi có nhiều hình cụ như vậy. Những năm qua, chắc hẳn đã đắc tội không ít người. Người muốn cướp vị trí của bổn cung quả thật rất nhiều. Nhưng bổn cung có rất nhiều thủ đoạn. Vũ Hành, sao con lại đến đây? Mẫu phi sao lại ở trong ngục tối này? Mẫu phi chẳng phải chỉ biết thêu thùa, pha trà sao? Đều tại nữ nhân này. Nàng ta mưu đồ bất chính với con. Thất điện hạ, cứu ta. Mẫu phi đây là lạm dụng tư hình sao? Vũ Hành, con đừng tin nàng ta. Nàng ta đang ly gián mẹ con chúng ta. Vậy nên người đã dùng những hình cụ này ép cung nàng ta. Người chẳng phải là người ngay cả nhất trượng hồng cũng không biết là gì sao? Thất điện hạ, tôi vô tội. Ta đã nuôi dưỡng con 10 năm. Con thả tin nàng ta cũng không tin mẫu phi sao? Nếu đã như vậy, vậy người hãy đưa ra chứng cứ phạm tội của nàng ta cho con xem. Được thôi. Nghiêm hình tra khảo nàng ta 7 ngày 7 đêm. Ta không tin là không có chứng cứ. Nương nương dù có dùng hết hình phạt, chuyện nô tỳ chưa từng làm, nô tỳ sẽ không thừa nhận. Vu oan giá họa. Chu Huyên Huyên, kịch hay bắt đầu rồi. Người này sao lại giống nàng ta đến vậy? Đôi mắt này của ngươi cùng vết chai tay vì luyện kiếm, ta sao có thể không nhận ra? Người nhất định là Uyển Nhi. Yên tâm, lần này sẽ không ai chia cắt chúng ta được nữa. Quý phi nương nương có tin tức mới. Nói, nô tỳ đã điều tra rõ, Tạ đại tiểu thư thật ra vẫn còn sống. Láo xược. Ta không biết người đang là thất điện hạ sao? Ta ra ngoài. Điện hạ, thuốc tắm này cũng tốt cho vết thương của người. Ta chỉ bị thương ngoài da. Không sao đâu. Thuốc tắm này đủ cho 2 người dùng. Vết thương của cô đỡ hơn chưa? Nô tỳ không với tới để bôi thuốc. Để ta giúp cô. Cô rất giống một người ta từng gặp. Thật sự rất giống. Điện hạ, chắc không phải nhận nhầm người chứ? Đó là một người khiến ta không thể nào quên. Thất hoàng tử thân mang trọng trách, vẫn nên dứt bỏ chuyện tình cảm nam nữ thì hơn. Vậy nếu như ta vẫn không thể quên thì sao?
Cô sao vậy? Không sao, chỉ là vết thương cũ thôi. Những năm qua, cô đã trải qua những gì? Sau này, hãy để ta gánh vác. Vậy điện hạ hãy hứa với ta một chuyện. Sau này nếu ta có việc cầu xin, điện hạ có thể vô điều kiện đứng về phía ta không? Cô đang cầu xin cho người giống cô, hay là đang cầu xin cho chính mình? Tướng quân, Tư Thanh tiểu thư, ta có việc quan trọng muốn tìm ngươi. Đã xảy ra chuyện gì? Tạ lão phu nhân mất tích rồi. Cẩn thận. Mẹ ngươi trong tay ta, mau đến gặp ta. Mẫu thân bị Chu Huyên Huyên bắt đi rồi, muốn ta đi cứu. Đây là cái bẫy Chu Huyên Huyên bày ra, muốn lấy mạng tướng quân. Không thể đi. Nhiệm vụ giải cứu lão phu nhân cứ giao cho ta. 10 năm trước, phụ thân bị oan mà mất mạng. Muội muội bị ép tự kết liễu. Bây giờ chỉ còn mẫu thân còn sống. Ta nhất định phải dùng thân phận Tạ Uyển Oánh, đích thân đi cứu ta. Con gái không nhặt. Dừng tay. Ngươi không phải tìm ta sao? Ta đến rồi. Ngươi tới thật đúng lúc. Vậy thì ngươi hãy đi nhặt giày cho bổn cung đi. Thả mẹ ta ra, nếu không ta sẽ khiến ngươi máu chảy đầu rơi. Vậy thì cứ thử xem là đao của ngươi nhanh hay là của ta nhanh, nhưng đừng làm hại mẹ ta. Được thôi. Vậy ngươi hãy tự rạch 3 nhát dao vào người đi. Tốt. Mạnh tay lên. Tạ Uyển Oánh, ta muốn ngươi ngay bây giờ lập tức tự làm mình ngủm. Nếu không, mẹ, là con bất hiếu. Dù đêm nay ngươi có tự làm mình ngủm thì mẹ ngươi cũng không sống được. Hắn ta tới làm gì? Vũ Hành, sao con lại tới đây? Ta bị hai mẹ con này hại, đều bị thương rồi. Vũ Hành, con mau lấy mạng con tiện nhân này đi, trả thù cho mẫu phi. Được. Vũ Hành, sao con lại đối xử với mẫu phi như vậy? Mẫu phi? Ta chỉ có một mẫu phi, là ngươi. Chính tay lấy mạng bà ấy. Được. Nếu đã vậy, ta cũng không cần phải giả vờ nữa. Người đâu? Lấy mạng hết bọn chúng, không chừa một ai. Chu Huyên Huyên, tất cả đã kết thúc rồi. Đừng lại đây. Hoàng thượng giá lâm. Mẹ ơi, ta đã nói rồi, các ngươi không làm gì được ta đâu. Ta đến từ tương lai. Nghịch tử, ngươi có biết tội không? Bản hoàng tử có tội gì? Ngươi cấu kết với phản tặc, bức hại mẫu phi, thật là đại nghịch bất đạo. Mẫu phi? Yến Vũ Hành ta chỉ có một mẫu phi, đó chính là Tĩnh Phi. Cái đồ bất hiếu nhà ngươi, quỳ xuống cho ta. Người bất chấp trung thần, nghe lời gièm pha, có tư cách gì làm phụ hoàng của ta? Xem ra ngươi không vừa mắt với những việc làm của phụ hoàng ngươi, đang vội vàng muốn thay thế ông ấy. Ngươi đến thật đúng lúc. Vậy hôm nay ta sẽ thay mẫu phi báo thù. Đừng vội, mẫu phi đã chuẩn bị cho ngươi một đại lễ. Cánh tay đắc lực nhất. Tiểu tứ, tiểu ngũ,
Hai người bọn họ thật trung thành, thà bị chảm đầu cũng không tiết lộ nửa lời về ngươi. Đáng tiếc, ta thật có lỗi với các ngươi. Ái Phi, ra tay đi. Chu Huyên Huyên, hôm nay ta phải lấy đầu ngươi. Ngươi đến thật đúng lúc. Vậy là con ta dưới suối vàng không cô đơn nữa rồi. Người đâu? Thất hoàng tử cấu kết với phản tặc, bắt lại cho trẫm. Ta quên chúc mừng ngươi. Ngươi sắp được đoàn tụ với gia đình của ngươi rồi. Tiếc là ta vẫn chưa chơi đủ. Muốn lấy mạng thì lấy mạng, bớt nói nhảm. Được, ta sẽ thành toàn cho ngươi. Đem con tiện nhân này ngũ mã phanh thây cho ta. Báo, Đông Thành Môn đã bị công phá. Cái gì? Tây Thành Môn đã bị công phá. Hoàng thượng, Hoàng thượng ơi, nguy rồi. Không biết từ đâu ra một đội quân, lúc này đã đánh vào đại điện rồi. Sao có thể? Ta là Tạ Uyển Oánh, con gái của Trấn Quốc đại tướng quân. Chúng tướng sĩ nghe lệnh, lấy mạng tên cẩu hoàng đế này cùng ả đàn bà độc ác này cho ta. Ngươi đừng lấy mạng trẫm. Là nàng ta, tất cả đều là do con đàn bà độc ác này uy hiếp trẫm. Yến Thành Ngọc, tên phế vật nhà ngươi, không có ta thì ngươi có thể ngồi lên được vị trí ngày hôm nay sao? Mọi người nghe thấy rồi chứ? Tất cả là do nàng ta uy hiếp ta. Lấy mạng nàng ta cho trẫm, trẫm sẽ trọng thưởng. Ta vốn còn có vài phần chân tình với ngươi, nhưng giờ xem ra không cần thiết nữa rồi. Vật này là gì? Tạ Uyển Oánh, ngươi có biết vì sao ngươi lại bại dưới tay ta không? Bởi vì ta mới là người có thể viết lại tương lai. Xuống mổ đi. Dùng thân mình đỡ đạn, cũng thật cảm động. Yêu thuật gì đây? Yêu thuật mà bổn cung biết nhiều lắm. Đáng tiếc ngươi không còn thời gian để thưởng thức nữa rồi. Giờ thì thiên hạ này sẽ là của ta. Yến Thành Ngọc quả thật là một tên phế vật. Cho dù hắn đã bỏ mạng rồi, cũng không đến lượt ngươi lên ngôi. Ta quên mất, còn có ngươi nữa, Thất hoàng tử. Giao Trấn Quốc Ngọc Phủ ra đây. Mọi người thấy rồi chứ? Chính là yêu phụ này đã lấy mạng hoàng đế. Mọi người cùng ta lấy mạng nàng ta. Tạ Uyển Oánh, người vẫn ngây thơ như vậy. Ta xem ai dám động. Chúng thần nguyện vì nữ đế mà xông pha. Uyển Nhi, muội không nên giao Trấn Quốc Ngọc Phù ra. Làm như vậy, chúng ta không còn cách xoay chuyển tình thế nữa rồi. Bộ ta phải trơ mắt nhìn huynh bệnh đến mất mạng sao? Ta đã không còn cha mẹ, không còn muội muội, chỉ còn lại huynh thôi. Là ta vô dụng. Suốt dọc đường, ta vẫn luôn nghĩ, cho dù Chu Huyên Huyên có thể biết trước tương lai, chẳng lẽ nàng ta không có điểm yếu sao? Một tên phạm nhân bị lưu đày lại dám trực tiếp gọi tên nữ đế. Đi mau, nếu không sẽ đánh cho các người mất mạng. Nhìn cái gì? Còn tưởng mình là Thất hoàng tử chí tôn chí quý sao? Ngươi giờ chỉ là một tên tù nhân, đến sách giày cho hai bọn ta cũng không xứng. Nói đúng lắm. Hai tên chó săn. Vũ Hành, còn nhóc, dáng người không tệ, thả ta ra. Đưa đến chỗ khác làm khổ sai, tiếc thật. Thế này đi, nơi hoang vu hẻo lánh này, hai anh em ta cũng lâu rồi chưa đụng đến đàn bà. Ngươi hầu hạ hai anh em ta đi, cho ngươi chút nước uống, thế nào? Hai tên xúc sinh, hai tên xúc sinh các ngươi, ỷ mạnh hiếp yếu thì hay ho gì? Có gan thì nhắm vào ta. Cút sang một bên. Lão tử ghét nhất loại hoàng thân quốc thích này. Ngươi đã muốn làm anh hùng, vậy ta sẽ thành toàn cho ngươi. Vũ Hành, ngươi đừng lo cho ta, vết thương của ngươi vẫn chưa lành hẳn.
Không tệ, là một khối ngọc tốt. Nhưng mà, ngươi có thể cho chúng ta thứ gì? Hai tên súc sinh đã nhận tiền rồi, sao còn chưa thả nàng ra? Một miếng ngọc bộ chỉ đổi được một người. Con đàn bà này không có tiền, chỉ có thể lấy thân mình ra thay thế. Thả ta ra. Vũ Hành, huynh không sao chứ? Uyển Nhi, muội không sao chứ? Ta không sao. Nước. Tạ đại tiểu thư, thuộc hạ đến muộn, xin người giáng tội. Thống lĩnh, ngươi làm sao biết được chúng ta sẽ bị đẩy đến đây? Chu Huyên Huyên vẫn muốn đuổi cùng diệt tận chúng ta. Leo càng cao sẽ ngã càng đau. Sự tự cao tự đại của Chu Huyên Huyên chính là điểm yếu lớn nhất của bà ta. 10 năm trước, Thiên Tuyển Sơn Trang, Trấn Quốc đại tướng quân Tạ Trấn Quốc bị yêu nữ Chu Huyên Huyên hãm hại, phải bỏ mạng. Nay nàng ta tự lập làm nữ đế, cướp ngọc phù Trấn Quốc của ta. Thiên hạ đại yến tuyệt đối không thể giao vào tay nàng ta. Chúng tướng sĩ có nguyện đi theo ta vào cung lấy mạng yêu nữ không? Chúng ta nguyện một lòng đi theo tướng quân. Trúc Thúy, ngươi, Tư Thanh, nếu ta sớm biết ngươi là nữ nhi của Tạ tướng quân, ta sẽ không đối xử với ngươi như vậy. Không cần tiếc nuối. Bộ dạng của ta bây giờ cứ coi như là báo ứng đi. Trúc Thúy, không phải lỗi của ngươi. Ta sẽ đưa ngươi ra ngoài ngay bây giờ. Tạ Uyển Oánh, ngươi còn dám quay lại? Người đâu? Lấy mạng yêu nữ này cho ta. Chu Huyên Huyên, ngươi có tin hay không? Trong vòng nửa nén nhang, ta sẽ khiến ngươi mất đầu. Ngươi thật là tự phụ. Ngự Lâm quân ở đây, ta lại cầm ngọc phù Trấn Quốc. Ngươi lấy gì mà đấu với ta? Hoàng thượng, đại sự không hay rồi. Bên ngoài có người xông vào. Chu Huyên Huyên, đến lúc người mất mạng rồi. Ta mới là chủ nhân của ngọc phù Trấn Quốc này. Chúng tướng sĩ nghe lệnh ta. Chúng tướng sĩ nghe lệnh ta. Các ngươi muốn làm phản sao? Công đạo tự tại lòng người. Tướng sĩ Thiên Tuyển Sơn Trang đều trung thành yêu nước, sao có thể để kẻ tiểu nhân như người lợi dụng? Cho dù các ngươi phản loạn thì đã sao? Đừng quên, ta còn có vũ khí bí mật. Súng của ta đâu? Chu Huyên Huyên, ngươi đang tìm thứ này phải không? Tiện nhân, là ngươi làm sao? Chính là nô tỳ. Chu Huyên Huyên, ta muốn báo thù cho Tạ đại tướng quân. Cha, mẹ, hôm nay con cuối cùng cũng báo thù cho cha mẹ rồi. Không thể nào. Không thể nào như vậy. Ta đến từ tương lai. Ta mới là kẻ được trời chọn. Ngươi không phải nói mình có thể biết trước tương lai sao? Ngươi có biết trước được ngươi cũng có ngày hôm nay không?